Mày, nhắm pring ạ. Tôm lỏ nè. Nhắm pring. Tao ôn nhắm pring là đấy. Nhà lấy tôm lỏng prai. Không lỏ nữa. Không. Lấy áo tôm thịt không? Món này nhắm pring. Máu. Pring Tôm trắng. không lỏ nè. Ủa một khoai, phần phần lỏ màu màu rồi. Ở nè. Giống tôi creme pring mỏ lắm á. Cho, rồi thôi á. Tao lọc đỡ không? Đi nè, liang pring. Đấy, bằng đại. Nè, chưa đâu ạ. Tròn kìa. Krong. Nó lời đam pring sẵn krong. Lía, bằng đại. Con con sao? Lía. Ngồi quanh sao mà vậy? Quanh cho xanh chăm chặt cho cái mình. Thông thông đó là pring. Rồi đâm ta hai trôi mà máu chiều. Đặc biệt là nó đặc biệt cho tự nhiên. Cho nó này. Rồi chị đi chụp ảnh. Vài mươi đến là bay đã lê về ở miền rồi chị vài tích. Mình chơi cái đấy mình bay rồi chia cho khía mình nấu sô cô la vái hay năng pring lấy chập đam pring. Sô cô la chốt. Đặt sô cô la chốt. Ôi lần khắp. Mình cần được ra hai là lên chặt cho kéo. Lấy cho bay từ pha xe xanh.
hôm nay chỉ cần bông muối em. Vì bạn không cái chẹt khác cái cọ về mình Tục về rồi dẹp em mình dốc. Anh ấy nhưng cái lọc lên tivi rồi cháy. Chạm về đã cài tiền. Như ta class của thèm. Anh tục rồi dẹp em mình dốc. Cá chuối này làm đúng. Mời cái đèn tắt vào cho bố. Cái đèn cọt lần here. Đấy. Khá. mẹ Cái này. Đồ chuyện với chú em. Ngồi sô-cô-la. này Rồi chị ạ. Bánh ăn này. này Mình tự cọ. Trên cào.